Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức món bánh đúc đậu đỏ, một món ăn đường phố của người Hồng Kông. Diễm thấy cũng gần giống như lại những món bánh truyền thống của Việt Nam. Bánh có cái bột dai mềm nè, kết hợp với lại đậu đỏ bùi bùi, ngọt thanh, ngon lắm luôn. Nguyên liệu và cách làm món bánh đúc đậu đỏ này cũng đơn giản nữa. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh đúc đậu đỏ này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị đậu đỏ trước nha. Đậu đỏ nếu mà mình mua sẵn thì tiện, nhưng mà Diễm thấy mình tự nấu ở nhà ngon hơn. Để nấu đậu đỏ đó thì Diễm có ở đây là 100g ha. Mình lựa sơ những cái đậu đỏ nào mà giống như lép hoặc là nó bị đen đó thì mình bỏ đi. Sau đó mình mang đi mình vo rửa lại nha. Xả khoảng 1 cho tới 2 lần nước là được. Để mình nấu đậu đỏ cho nó nhanh mềm thì mình nên ngâm trước nếu mà mình có thời gian. Diễm sẽ chia sẻ hai cái cách nấu nha. Nếu mà mình ngâm thì mình cho vào 500ml nước. Để đậu đỏ mềm và nó bùi nó dẻo hơn thì Diễm có 1/5 muỗng cà phê muối nở, hay còn gọi là thuốc tiêu mặn. Diễm dùng hiệu này. Còn nếu mà mình không có thì mình bỏ qua cũng được luôn. Đậu nó sẽ hơi bị cứng cái vỏ chút thôi. Mình khuấy đều, rồi bây giờ mình ngâm đậu từ 4 cho tới 8 tiếng hoặc là qua đêm cũng được ha. Cái này là Diễm đã ngâm được 8 tiếng nè. Mình xem hạt đậu nó đã nở đều như vậy. Diễm thấy mình ngâm bằng muối nở thì hạt đậu nó nở đều hơn. Bây giờ mình đổ cái đậu này ra để cho ráo nước. Mình không cần phải xả lại nước nha. Rồi Diễm cho vào trong cái rổ nè. Bây giờ mình mang đi mình hấp. Hoặc là mình cũng có thể cho vào trong một cái tô rồi mình cho nước xăm xắp mình hấp thì nó lại nhanh hơn. Nhưng mà như vậy cái hạt đậu nó dễ bị nát và nó bở. Nước chưa có sôi nha, Diễm cho cái sửng vào nè. Rồi mình mới bật bếp lên, mình để cái lửa lớn nhất và mình nấu cho cái nồi nước này nó sôi lên. Và khi mà nước sôi thì mình cứ hấp đậu thôi. Khoảng chừng 10 phút thì mình sẽ mình mở cái nắp đậu ra rồi mình nấu nước sôi mình cho vào. Tại vì nếu mà mình hấp không như vậy thì cái hạt đậu nó không có mềm được, nó thiếu nước đó. Đó, khoảng 10 phút thì Diễm đảo lên như vậy. Rồi Diễm lấy nước sôi đó, mình bắt một cái ấm nước thôi, mình rưới lên trên. Như vậy cho hạt đậu nó hút đủ nước thì nó sẽ nhanh mềm hơn. Thì thời gian hấp Diễm có canh là 40 phút nha. Còn nếu mà mình cho vào trong nồi Instant Pot, tức là nồi áp suất điện mình hấp thì dễ nhanh hơn, nhưng mà rất là khó canh hạt đậu. Cái món bánh đúc này thì cái hạt đậu nó còn nguyên hạt như vậy nè, nhìn nó mới ngon. Và mình ăn nó phải có cái độ bùi ha. Mình có thể kiểm tra. Đó, mình bóp hoặc là mình ăn thử, mình thấy cái hạt đậu nó bùi nhưng mà nó không có bị bở. Nó vẫn giữ được cái độ săn chắc là được. Rồi mình nhắc khỏi bếp, mình để như vậy cho hạt đậu nó không có bị khô nha, đừng có mở nắp ra. Cái cách nấu thứ hai nhanh hơn thì Diễm cũng có 100g đậu đỏ nè. Mình chỉ vo thôi, mình không cần phải ngâm ha. Rồi mình cho vào đây 500ml nước nè. Để nấu nhanh thì Diễm cho thêm 1/5 muỗng cà phê muối nở. Để bây giờ mình cứ bật bếp lên mình nấu thôi. Khi mà cái nồi này nó sôi thì mình hạ lửa trung bình. Mình giữ làm sao cho cái nồi đậu này nó sôi nhẹ. Và khi mà mình nấu khoảng chừng 20 cho tới 25 phút thì mình sẽ thấy cái nồi nước đậu này nó sẽ cạn bớt như vậy. Mình ăn thử nha. Lúc này nếu mà mình thấy cái hạt đậu nó chưa có mềm thì mình cho thêm nước lạnh vào mình nấu thôi, không có sao hết. Và nấu cách này nhanh, mình không cần phải ngâm đậu. Và có muối nở thì Diễm thấy cái hạt đậu nó cũng mềm ngon. Tổng cộng cái thời gian nấu trên bếp này là Diễm nấu 50 phút nha. Mình đừng có nấu cho nó nhừ ha. Nó nhừ thì lúc mà mình cho vào bánh đúc nhìn nó không có đẹp, đồng thời ăn nó thiếu đi cái độ bùi, cái độ chắc. Đó, nấu như vậy là ngon nè. Mình nhắc khỏi bếp rồi mình đổ ra một cái rây ha. Mình xả lại nước cho cái hạt đậu nó sạch đó. Tại vì trong đây mình nấu có muối nở ha. Rồi bây giờ mình để ráo là mình có thể mang mình đi đổ bánh được. Bây giờ mình đi pha bột nha. Lấy một cái tô to chút nè. Công thức này thì mình cần 80g bột gạo tẻ hay là tinh bột gạo. Diễm dùng hiệu của Bình Thuận ha. Mình dùng bột gạo thường cũng được, nhưng mà Diễm thấy nó thiếu cái độ dai và trong. Để tạo thêm độ dai cho bánh thì mình cần thêm 20g bột năng. Nhưng mà Diễm thấy Diễm cho 10g bột năng thôi. Bột năng thì Diễm dùng hiệu của Thái Lan nha.
Rồi mình cho thêm 10g tinh bột bắp nữa thì nó có cái độ dai mềm và nó trong. Còn nếu mà mình không có tinh bột bắp thì mình cứ cho 20g bột năng ha, theo đúng công thức gốc. Tinh bột bắp thì Diễm dùng hiệu này. Về nước thì mình cho 150ml. Theo công thức gốc thì 110ml thôi, nhưng mà Diễm thích cái bánh nó mềm, nó dai hơn, vì vậy Diễm tăng thêm. Và khi bánh này mình cho nước nhiều như vậy, mình để nguội cái bánh nó không có bị cứng. Mình khuấy cho bột thật là đều nha. Đối với cái bột gạo tẻ này sau khi khuấy xong thì Diễm thấy nó bị bọt ở trên rất là nhiều. Vì vậy Diễm đợi khoảng 30 phút cho bột nó lắng tí xíu, rồi Diễm hớt bỏ cái bột ở trên. Cái bột này thường nó không có được thơm và nó dễ làm cho cái bánh bị xốp, thiếu cái độ dai đó. Đó, mình hớt sơ ở trên thôi, mình bỏ đi. Rồi bây giờ mình đi nấu nước đường để mình pha vào trong bột nha. Lấy một cái nồi nè, Diễm cho vào đây 45g đường nâu. Còn nếu mà không có đường nâu thì mình dùng đường cát bình thường thôi. Đường nâu giúp cho cái màu bánh nó sẽ đẹp hơn, nó có cái màu nâu nhạt đó. Diễm dùng hiệu này. Tiếp theo thì mình có 45g đường tán hay là đường thốt nốt. Diễm không có đường tán hay đường phên vì vậy Diễm cho đường thốt nốt, Diễm thấy cũng rất là thơm. Đường thốt nốt thì Diễm dùng hiệu này, Diễm thấy ngon nè. Rồi mình đông thêm vào đây 150ml nước nha. Mình để sẵn cái tô bột ở đây, khi mà cái nước đường nấu sôi thì mình cho liền vào. Bắt lên bếp thì Diễm để cái lửa trung bình thôi, mình làm cho đường này nó tan trước. Tại vì nếu mà mình bật cái lửa lớn cái nước nó sôi nó sẽ mất cái lượng nước đó. Đó, vì vậy Diễm cứ giữ cho nó nóng nè. Rồi đường tan hoàn toàn rồi Diễm mới bật cái lửa lớn lên, cho cái nước đường này nó sôi bùng lên. Là mình nhắc khỏi bếp và mình cho liền vào trong cái hỗn hợp bột mình đã để sẵn. Mình khuấy lên trước khi mình cho cho nó đều. Đó, rồi mình vừa cho mình vừa khuấy như vậy. Thì để lấy trùng nhưng mà thật ra cái nước đường này nó cũng không có nhiều. Vì vậy Diễm thấy nó cũng không có lấy trùng được nhiều đâu. Nhưng mà cái bánh đúc này mình hấp bánh nhỏ đó, vì vậy cũng không có lo lắng bột. Đó, mình khuấy cho thật là đều là được. Nếu mà mình thích béo thì mình có thể thay nước bằng nước cốt dừa. Pha nước cốt dừa thì mình cũng cần 80g bột gạo tẻ 10g tinh bột năng và 10g tinh bột bắp. Vì nước cốt dừa đó, vì vậy mình cần cho thêm 1/5 muỗng cà phê muối để khi mình ăn cái vị nước cốt dừa nó đậm, nó sẽ béo hơn. Diễm dùng coconut cream nha, 150g. Và nước cốt dừa lúc mà mình khuấy bột mình sẽ thấy nó hơi đặc, nhưng mà mình cứ khuấy đều đi. Khi mình khuấy đều rồi thì tạo thành một cái hỗn hợp sệt nè, dẻo chút và mịn nha. Quan trọng là mình khuấy mịn là được. Hoặc là nếu mà mình thích mình cũng có thể thay nước cốt dừa bằng nước lá dứa, tạo cái màu xanh và cái mùi thơm. Sau khi khuấy đều xong thì mình cũng đi nấu nước đường nha. Công thức y như là mình dùng nước vậy đó. Cũng là 45g đường nâu, 45g đường thốt nốt, 150ml nước. Mình nấu cho tan, bắt lên cho sôi rồi mình cho vào trong bột như vậy. Cái bột nước cốt dừa thì nó sẽ sệt hơn, vì vậy nó không có bị lắng bột như là cái công thức mà mình dùng cái bột nước. Đó, khuấy đều mịn. Để đây, bây giờ mình đi đổ bánh nha. Bánh này thì nó nhỏ nha và nó cũng không quá dày. Vì vậy Diễm dùng cái chén này, nó có dung tích là khoảng 60ml và mình chỉ đổ 1/2 chén thôi. Dưới một công thức bột thì mình đổ được khoảng 18 cái bánh ha. Mình làm nóng cái chén trước, vì vậy không cần phải đợi nước sôi nè. Mình cho cái xửng chén lên, rồi mình bật cái lửa lớn cho nước nó sôi nha. Khi mà nước sôi rồi thì Diễm tiếp tục Diễm làm nóng cái chén thêm khoảng 2 cho tới 3 phút nữa. Như vậy khi mà cái bánh chín mình dễ lấy bánh ra hơn. Và bột nó không có bị lắng khi mà mình hấp. Đó, khi chén nóng đủ rồi thì Diễm cho khoảng 1/2 muỗng canh đậu đỏ. Tùy mình thích mình thích ăn đậu đỏ nhiều thì mình cho nhiều. Và bột nó loãng đó, vì vậy trước khi mà đổ vào trong chén thì mình khuấy thiệt là đều nha. Thì như Diễm nói đó, dưới cái lượng bột này mình sẽ đổ được khoảng 18 cái bánh. Vì vậy một cái chén như vậy thì mình đổ khoảng cỡ từ 16 cho tới 20ml bột là được. Với 100g đậu đỏ khi mà mình nấu hoặc là mình hấp chín rồi thì Diễm có cân lại mình thu được là khoảng hơn 200g đậu đỏ đã nấu chín. Lượng đậu đỏ này thì Diễm thấy mình đổ được 2 cái công thức bột. Bánh thì mình hấp 20 phút ở lửa trung bình nha.
Đối với công thức mà dùng nước thì Diễm thấy bánh hấp xong nó trong và nó hơi trũng xuống. Trong khi đối với công thức mà mình dùng nước cốt dừa đó, vì nước cốt dừa nó đặc hơn, vì vậy bánh khi hấp xong Diễm thấy cái bề mặt bánh nó mịn hơn và nó không bị trũng. Đây là bánh mà mình dùng công thức có nước cốt dừa nè. Bánh này khi mà nhắc khỏi bếp thì mình phải để cho bánh nó nguội rồi mình mới lấy ra ha, hoặc là còn hơi ấm cũng được. Nhưng mà Diễm thấy hơi ấm thì mình lấy ra cái bánh nó dễ bị dính chén. Để Diễm quay hai cái bánh cho mình thấy nè. Đây là hai cái bánh mà Diễm đã để nguội được khoảng 30 phút. Cái này là nước cốt dừa ha, còn cái này là mình dùng nước thường. Mình thấy cái bột nó nhìn cũng khác nhau. Khi lấy thì mình chỉ khởi nhẹ thôi, rồi mình đẩy cái bánh ra là mình lấy được. Cái này nó còn ấm đó, vì vậy mình lấy ra hơi dính cái chén. Trong khi mình để nguội khoảng chừng 1-2 tiếng thì mình lấy ra rất là dễ dàng luôn. Mình cầm cái bánh lên, mình thấy nó mềm ha, và ăn vào nó vừa có độ mềm, vừa có độ dai, rất là ngon. Kết hợp thêm với đậu đỏ bùi bùi nữa. Cái này là bánh làm bằng nước cốt dừa nè. Diễm thích nước cốt dừa nên Diễm thấy cái bánh có nước cốt dừa nó ngon hơn. Và món bánh đúc đậu đỏ này là một món ăn đường phố ở Hồng Kông. Đó, khi bán thì sẽ xiên hai cái que như vậy và mình cầm như vậy để mình ăn nè. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh đúc đậu đỏ thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.